Có một giấc mơ mà khi tỉnh dậy, người ta không nhớ rõ hình ảnh, chỉ nhớ một cảm giác duy nhất còn sót lại, đó là cảm giác bất lực. Mọi thứ xung quanh bị cuốn đi và bạn không kịp làm gì cả. Đó là giấc mơ thấy lốc xoáy. Dân gian tin rằng nó không xuất hiện ngẫu nhiên, nó chỉ tìm đến đúng lúc một phần trong cuộc sống của bạn, tiền bạc, công việc, tình cảm hay gia đạo đang âm thầm mất kiểm soát. Nhưng có một chi tiết rất ít người để ý, chi tiết quyết định toàn bộ ý nghĩa của giấc mơ này. Không phải cứ thấy lốc xoáy là xấu, vị trí của bạn trong cơn lốc mới là thứ quyết định vận mệnh phía sau giấc mơ đó. Mơ thấy lốc xoáy là điềm báo về sự xáo trộn mạnh và cảm giác mất kiểm soát trong cuộc sống. Nhưng đây không phải là một điềm báo cố định đúng hay sai, mà nó thay đổi hoàn toàn tùy vào vị trí của bạn trong giấc mơ. Nếu bạn bị cuốn vào lốc, nhà cửa bị phá hủy hoặc người thân bị cuốn đi trước mắt bạn, đó là dấu hiệu cảnh báo cần đặc biệt lưu tâm, thường gắn liền với khủng hoảng tài chính, gia đạo, công việc hoặc sức khỏe. Ngược lại, nếu bạn đứng từ xa quan sát, chạy thoát được khỏi lốc, chứng kiến lốc tan biến hoặc thậm chí kiểm soát được hướng đi của nó, thì đây lại là tín hiệu tích cực gắn với việc vượt qua khủng hoảng, bắt đầu một giai đoạn mới hoặc nắm được thế chủ động trong một biến cố lớn sắp tới. Nói dễ hiểu hơn theo 4 nhóm chính. Nếu lốc xoáy cuốn bạn hoặc cuốn nhà cửa, đó là lời cảnh báo về khủng hoảng đang đến gần. Nếu lốc xoáy xuất hiện từ xa mà không chạm vào bạn, đó là dấu hiệu của một thay đổi lớn đang diễn ra xung quanh, nhưng bạn vẫn giữ được thế chủ động. Nếu bạn chạy thoát được khỏi lốc, đó là tín hiệu bạn sẽ vượt qua được giai đoạn khó khăn phía trước. Còn nếu bạn kiểm soát được lốc, đó là dấu hiệu cho thấy bạn có khả năng dẫn dắt tình hình ngay trong lúc biến cố lớn nhất xảy ra. Vì vậy, muốn biết đây là điềm lành hay điềm dữ, đừng chỉ nhìn vào con lốc, hãy nhìn xem chính bạn đang đứng ở đâu trong cơn lốc đó. Và để trả lời câu hỏi này một cách chính xác nhất, chúng ta sẽ đi thẳng vào 19 trường hợp cụ thể, bắt đầu từ những tình huống phổ biến và gây tò mò nhất. Trường hợp 1, mơ thấy mình bị lốc xoáy cuốn đi là điềm báo xấu, cho thấy bạn đang hoặc sắp rơi vào trạng thái mất kiểm soát trong một chuyện lớn. Công việc dễ bị thay đổi đột ngột, có thể là chuyển việc, mất việc hoặc dự án đổ vỡ giữa chừng. Tiền bạc có nguy cơ thất thoát một khoản lớn hoặc bị cuốn vào một khoản vay rủi ro. Tình cảm cũng dễ bị xáo trộn mạnh, dẫn đến chia ly hoặc một bước ngoặt lớn không lường trước. Điều quan trọng nhất lúc này là không đưa ra quyết định trong trạng thái hoảng loạn, đồng thời giả lại toàn bộ các khoản nợ và cam kết tài chính đang có. Con số tham khảo là 05 và 50. Trường hợp 2, mơ thấy người thân bị lốc xoáy cuốn đi là điềm xấu, liên quan trực tiếp đến người đó hoặc đến gia đạo, có thể là ốm đau, tai nạn hoặc xung đột lớn trong nhà, cũng có thể kéo theo một khoản chi bất ngờ. Nên quan tâm sát sao hơn đến sức khỏe và sự an toàn của người thân, đồng thời thận trọng với các quyết định chung về nhà cửa hay đất đai. Con số tham khảo là 07 và 70. Trường hợp 3, mơ thấy nhiều người cùng lúc bị lốc cuốn là điềm rất xấu, thường liên quan đến môi trường sống, cộng đồng hoặc một biến cố mang tính tập thể, có thể là công ty hoặc tổ chức, bạn đang gắn bó gặp biến động lớn. Nên chuẩn bị tâm lý và tài chính cho giai đoạn bất ổn, hạn chế đầu tư mạnh vào lúc này. Con số tham khảo là 06 và 60. Câu chuyện đầu tiên là của anh Lê Văn Cường, 39 tuổi, làm chủ một xưởng cơ khí nhỏ ở Hải Phòng. Vào đúng thời điểm anh đang chuẩn bị hồ sơ vay ngân hàng một khoản khá lớn để mở rộng xưởng, anh mơ thấy mình bị một cơn lốc cuốn bổng lên cao, phía dưới nhà cửa và xưởng sản xuất đổ nát tan hoang, tiếng gào của gió át hết tiếng anh kêu cứu. Giấc mơ ám ảnh đến mức anh tỉnh dậy lúc 3 giờ sáng, không ngủ lại được. Sáng hôm sau, anh quyết định hoãn hồ sơ vay lại, dành thời gian tìm hiểu kỹ hơn tình hình đơn hàng và thị trường nguyên liệu. 3 tháng sau, khu công nghiệp nơi xưởng anh đặt trụ sở bắt đầu chịu ảnh hưởng bởi biến động giá thép, nhiều xưởng cùng ngành thua lỗ nặng, có nơi phải đóng cửa vì gánh khoản vay quá lớn. Anh Cường vẫn giữ được xưởng, chỉ vì đã chậm lại đúng lúc. Câu chuyện thứ hai là của chị Phạm Thị Hằng, 34 tuổi, ở Quảng Ngãi, có một cậu con trai đang học lớp 8. Một đêm, chị mơ thấy con trai mình đang đứng chơi ngoài sân thì bất ngờ bị một cơn lốc cuốn bay lên, chị chạy theo gào tên con nhưng không kịp. Tỉnh dậy, chị chỉ nghĩ đó là ác mộng bình thường vì dạo này xem nhiều tin thời sự về bão lũ, nên không để tâm nhiều. Khoảng 3 tuần sau, con trai chị đi xe đạp điện đến trường thì va chạm nhẹ với một xe máy ở khúc cua gần nhà, may mắn chỉ trầy xước, không nguy hiểm đến tính mạng, nhưng cả nhà đã có một buổi tối hoảng loạn thực sự. Nhìn lại, chị Hằng mới giật mình nhận ra giấc mơ hôm đó đã báo trước một giai đoạn bất an của gia đình mình, chỉ tiếc là lúc đó chị đã bỏ qua. Trường hợp 4, mơ thấy lốc xoáy từ xa mang ý nghĩa trung tính, nghiêng về một thay đổi lớn đang diễn ra xung quanh nhưng bạn chưa bị ảnh hưởng trực tiếp. Công việc hoặc ngành nghề bạn đang theo có thể sắp có biến động, nên theo dõi sát tình hình,
Không vội đầu tư hay thay đổi lớn trong lúc này. Con số tham khảo là 02 và 20. Trường hợp 5 mơ thấy mình chạy trốn khỏi lốc xoáy là điểm tốt, cho thấy bạn đang chủ động tránh một khủng hoảng hoặc tìm cách thoát khỏi một tình huống nguy hiểm. Trong công việc có thể là chuyển việc hoặc rút khỏi một dự án rủi ro, trong tình cảm có thể là chấm dứt một mối quan hệ độc hại. Nên tiếp tục giữ khoảng cách với những gì đang khiến bạn bất an và tận dụng giai đoạn này để xây lại nền tảng mới. Con số tham khảo là 08 và 80. Trường hợp 6 mơ thấy lốc xoáy tan biến ngay trước mắt là điểm tốt, báo hiệu một giai đoạn căng thẳng sắp kết thúc, khủng hoảng đang dần dịu lại, mâu thuẫn cũ trong gia đình có thể được hóa giải. Nên tận dụng thời điểm này để củng cố lại tài chính và các mối quan hệ, nhưng vẫn cần giữ một kế hoạch dự phòng, không nên chủ quan hoàn toàn. Con số tham khảo là 44 và 99. Câu chuyện thứ nhất là của anh Đỗ Minh Khôi, 42 tuổi, ở Đà Nẵng, làm nghề môi giới bất động sản. Anh mơ thấy một cột lốc xoáy khổng lồ xuất hiện ở phía chân trời rất xa, còn mình thì đứng yên trên một ngọn đồi nhìn xuống, cảm giác an toàn nhưng vẫn rùng mình vì độ lớn của nó. Đúng giai đoạn đó, anh đang được rủ góp vốn vào một dự án bất động sản ven biển, với lời hứa lợi nhuận rất hấp dẫn. Sau giấc mơ, anh quyết định chỉ góp một phần nhỏ, phần còn lại giữ lại để dự phòng thay vì dồn hết như dự tính ban đầu. Đúng 1 năm sau, dự án đó gặp khó khăn về pháp lý, nhiều nhà đầu tư góp vốn lớn gần như mất trắng, còn anh Khôi chỉ chịu ảnh hưởng nhẹ vì đã không đặt cược tất cả. Câu chuyện thứ hai là của chị Trần Ngọc Diệp, 30 tuổi, ở Cần Thơ. Chị mơ thấy mình chạy thục mạng trên một con đường đất, phía sau lưng là cơn lốc đang gầm rú cuốn theo nhà cửa đổ nát, chị chạy đến kiệt sức mới tỉnh dậy, người ướt đẫm mồ hôi. Lúc đó chị đang ở trong một mối quan hệ tình cảm kéo dài gần 3 năm, nhưng ngày càng mệt mỏi vì bị kiểm soát và so sánh liên tục. Giấc mơ đó như một cú hích cuối cùng, vài ngày sau chị quyết định chia tay dứt khoát và xin chuyển công tác sang một thành phố khác để làm lại từ đầu. Chị kể rằng sau này nhìn lại, cảm giác chạy trốn khỏi lốc trong mơ giống hệt cảm giác chị đã trải qua ngoài đời thực khi rời khỏi mối quan hệ đó. Trường hợp 7 mơ thấy lốc xoáy màu đen là điểm xấu, thường liên quan đến chuyện âm u, bí mật hoặc một biến cố khó lường. Công việc có thể dính đến sự không minh bạch hoặc lừa dối, gia đình dễ có chuyện buồn hoặc ốm đau. Nên cẩn thận với các lời mời làm ăn, hợp tác trong giai đoạn này. Con số tham khảo là 11 và 66. Trường hợp 8 mơ thấy lốc xoáy màu trắng mang ý nghĩa trung tính, nghiêng về một thay đổi lớn nhưng lại mang tính thanh lọc, có thể là kết thúc một giai đoạn cũ để bắt đầu điều mới tốt đẹp hơn. Nên chấp nhận thay đổi thay vì cố níu giữ những gì đã hết vai trò. Con số tham khảo là 22 và 77. Trường hợp 9 mơ thấy lốc xoáy khổng lồ là dấu hiệu của một biến cố rất mạnh, có thể là rủi ro lớn nhưng cũng có thể là cơ hội đổi đời, thường liên quan đến một dự án lớn hoặc chuyện nhà cửa đất đai quan trọng. Không nên một mình gánh vác, cần có người hỗ trợ và tính toán kỹ trước khi quyết định. Con số tham khảo là 07 và 97. Trường hợp 10 mơ thấy nhiều lốc xoáy xuất hiện cùng lúc là điểm xấu, cho thấy bạn đang hoặc sẽ phải đối mặt với nhiều áp lực dồn dập cùng một lúc, dễ rơi vào trạng thái quá tải. Nên ưu tiên xử lý việc quan trọng nhất trước, tìm người chia sẻ trách nhiệm thay vì ôm hết một mình. Con số tham khảo là 06 và 60. Câu chuyện thứ nhất là của anh Phan Quốc Bảo, 45 tuổi, ở Hà Nội, làm chủ một công ty thương mại nhỏ. Anh mơ thấy một cột lốc xoáy đen kịt, đặc quánh như khói, tiến thẳng về phía ngôi nhà mình đang ở, bầu trời tối sầm lại dù đang giữa ban ngày. Đúng thời điểm đó ngoài đời, anh được một người quen giới thiệu tham gia một dự án đầu tư, nghe rất hấp dẫn với lãi suất cao bất thường, nhưng giấy tờ pháp lý lại khá mập mờ. Sau giấc mơ, anh linh cảm không lành nên từ chối tham gia dù đã bị thuyết phục nhiều lần. 4 tháng sau, dự án đó bị cơ quan chức năng phanh phui là một đường dây lừa đảo quy mô lớn, rất nhiều người quen của anh mất trắng số tiền tiết kiệm nhiều năm. Anh Bảo vẫn nhắc lại câu chuyện này, mỗi khi có ai rủ đầu tư gấp gáp, coi giấc mơ cột lốc đen năm đó là một lời cảnh báo, đã cứu mình một bàn thua trông thấy. Câu chuyện thứ hai là của chị Vũ Thị Lan, 36 tuổi, ở Nghệ An, buôn bán tạp hóa nhỏ tại nhà. Chị mơ thấy nhiều cột lốc xoáy cùng lúc nổi lên trên một cánh đồng lúa, mỗi cột một hướng, tiếng gió rít liên hồi khiến chị không biết nên chạy về phía nào. Đúng giai đoạn đó ngoài đời, chị vừa lo con gái lớn thi chuyển cấp, vừa lo mẹ chồng nằm viện vì bệnh tim, vừa phải xoay tiền hàng vì nợ đọng của khách. 3 việc dồn lại khiến chị mất ngủ liên tục cả tuần. Sau giấc mơ, chị ngồi lại viết ra từng việc một, rồi nhờ chồng phụ trách phần chăm mẹ, nhờ em gái hỗ trợ đưa đón con đi học thêm. Mọi việc vẫn còn đó và chưa giải quyết hết ngay, nhưng chị Lan nói rằng ít nhất chị không còn cảm giác bị nhiều cơn lốc cuốn cùng lúc như trước.
Trường hợp 11 mơ thấy lốc xoáy trên biển hoặc hồ nước thường liên quan đến chuyện làm ăn xa, đối tác ngoài tỉnh hoặc nước ngoài, cũng có thể là những cảm xúc sâu kín đang bị xáo trộn. Nên cẩn thận với các hợp đồng, giao dịch từ xa và giữ bình tĩnh trong chuyện tình cảm. Con số tham khảo là 14, 41, 28 và 88. Trường hợp 12 mơ thấy vòi rồng mang ý nghĩa nặng về yếu tố tiền bạc và các mối quan hệ làm ăn đường dài hơn là lốc xoáy thông thường trên đất liền. Nếu bạn đứng từ xa nhìn vòi rồng, đó là dấu hiệu một cơ hội tài chính lớn đang đến gần, nhưng đi kèm rủi ro cao nếu không tính toán kỹ. Nếu vòi rồng tiến thẳng về phía bạn hoặc con thuyền bạn đang đứng, đó là lời cảnh báo một khoản đầu tư, hợp đồng hoặc mối làm ăn xa có nguy cơ khiến bạn mất trắng nếu chủ quan. Con số tham khảo cho trường hợp vòi rồng là 39 và 93. Trường hợp 13 mơ thấy lốc xoáy đánh vào nhà là điểm xấu, liên quan trực tiếp đến gia đạo, nhà cửa, tài sản, có thể là chuyện sửa chữa, di chuyển, tranh chấp hoặc phát sinh khoản chi lớn. Nên kiểm tra lại giấy tờ nhà đất, các khoản vay, đồng thời cẩn thận với nguy cơ hỏa hoạn hay thiên tai thực tế. Con số tham khảo là 13 và 31. Trường hợp 14 mơ thấy lốc xoáy ở nơi làm việc hoặc văn phòng liên quan trực tiếp đến công việc, đồng nghiệp, sếp hoặc môi trường làm việc, có thể là chuyển phòng ban, đổi lãnh đạo hoặc tái cơ cấu nhân sự. Không nên đứng về phe nào trong xung đột nội bộ, nên chuẩn bị phương án dự phòng cho công việc. Con số tham khảo là 10 và 01. Trường hợp 15 mơ thấy lốc xoáy trong một cơn bão lớn là dấu hiệu rất mạnh, thường báo hiệu một giai đoạn khó khăn tổng thể, ảnh hưởng cùng lúc nhiều mặt như công việc, gia đình và sức khỏe. Nên ưu tiên sức khỏe và sự an toàn trước, không nên mở rộng làm ăn trong giai đoạn này. Con số tham khảo là 15 và 51. Câu chuyện thứ nhất là của anh Nguyễn Văn Tùng, 40 tuổi, sống ở một xã ven biển Thanh Hóa, nơi hàng năm vẫn thường chịu ảnh hưởng của bão. Anh mơ thấy lốc xoáy đánh thẳng vào ngôi nhà cấp 4 của mình, mái tôn bị bóc tung từng mảng bay lên trời, tiếng vợ con la hét phía trong nhà. Anh giật mình tỉnh dậy lúc gần sáng, tim đập rất nhanh, kể lại cho vợ nghe và cả hai quyết định trích một khoản tiền để gia cố lại mái nhà ngay trong tháng đó, dù trước đó vẫn lần nữa vì tiếc tiền. Chưa đầy 2 tháng sau, một cơn bão thật đổ bộ vào khu vực anh sinh sống, nhiều nhà xung quanh bị tốc mái nặng, riêng nhà anh Tùng nhờ gia cố trước đó nên chỉ bị hư hại nhẹ. Anh nói rằng giấc mơ không ngăn được bão đến, nhưng đã giúp anh chuẩn bị đúng lúc, đúng việc. Câu chuyện thứ hai là của chị Hoàng Thị Mai, 33 tuổi, ở Vũng Tàu, làm trong lĩnh vực xuất nhập khẩu thủy sản. Chị mơ thấy một cột vòi rồng khổng lồ dựng đứng giữa biển khơi, còn mình đứng trên bờ kè nhìn ra, vừa sợ vừa bị cuốn hút bởi cảnh tượng đó. Đúng lúc đó, công ty chị đang đàm phán một hợp đồng xuất khẩu lớn với một đối tác nước ngoài mới, điều khoản thanh toán khá lỏng lẻo so với thông lệ. Sau giấc mơ, chị chủ động đề xuất siết lại điều khoản thanh toán, yêu cầu đặt cọc cao hơn trước khi giao hàng. Đối tác ban đầu hơi do dự nhưng cuối cùng vẫn đồng ý. Hợp đồng sau đó mang lại lợi nhuận tốt, nhưng chị Mai vẫn nói đùa với đồng nghiệp rằng nếu không có giấc mơ vòi rồng hôm đó nhắc mình cẩn trọng, có lẽ chị đã thật sự gặp sóng gió giữa biển làm ăn. Trường hợp 16 mơ thấy mình kiểm soát được lốc xoáy là điểm rất tốt, cho thấy bạn có khả năng dẫn dắt tình hình ngay trong một biến cố lớn. Trong công việc, bạn có thể trở thành người quyết định chính trong một dự án khó. Trong gia đình, bạn là người đứng ra giải quyết ổn thỏa chuyện lớn. Nên tận dụng khả năng lãnh đạo nhưng không nên độc đoán, vẫn cần lắng nghe người có kinh nghiệm. Con số tham khảo là 09 và 90. Trường hợp 17 mơ thấy mình cứu người khác khỏi lốc xoáy là điểm tốt, cho thấy bạn sẽ là người giúp ai đó vượt qua khủng hoảng lớn. Nên giúp người khác nhưng giữ ranh giới rõ ràng, không để bản thân bị cuốn theo. Con số tham khảo là 12 và 21. Trường hợp 18 mơ thấy lốc xoáy đang hình thành là dấu hiệu một biến cố lớn đang âm thầm chuẩn bị, chưa bùng phát ngay. Nên chuẩn bị phương án dự phòng từ sớm, không chủ quan với những dấu hiệu nhỏ đang xuất hiện. Con số tham khảo là 33 và 88. Trường hợp 19 mơ thấy lốc xoáy biến mất hoàn toàn là điểm tốt, báo hiệu một giai đoạn căng thẳng sắp kết thúc, khó khăn dần được tháo gỡ, mâu thuẫn và áp lực giảm dần. Nên tận dụng thời điểm này để xây lại nền tảng, nhưng vẫn cần giữ một kế hoạch dự phòng. Con số tham khảo là 44 và 99. Câu chuyện thứ nhất là của anh Trương Gia Hưng, 37 tuổi, ở thành phố Hồ Chí Minh, đang giữ vai trò trưởng nhóm một dự án công nghệ. Anh mơ thấy mình đứng ngay giữa tâm cơn lốc xoáy, gió gào thét xung quanh nhưng lạ thay, anh lại có thể đưa tay ra và điều khiển được hướng đi của nó, như thể đang cầm một bánh lái vô hình. Đúng giai đoạn đó, dự án anh đang dẫn dắt gặp liên tiếp trục trặc, từ việc thành viên xin nghỉ giữa chừng đến khách hàng liên tục đổi yêu cầu. Sau giấc mơ, anh quyết định mạnh tay tái cơ cấu lại toàn bộ nhóm, cắt bỏ những đầu việc không hiệu quả,
giao lại quyền quyết định một số phần việc nhỏ cho các thành viên tin cậy thay vì ôm hết. Vài tháng sau, dự án dần đi vào ổn định và mang lại lợi nhuận tốt hơn dự kiến ban đầu. Anh Hưng nói rằng cảm giác điều khiển được lốc trong mơ chính là điều anh đã làm được ngoài đời, không phải bằng cách chống lại cơn lốc mà bằng cách học cách dẫn dắt nó. Câu chuyện thứ hai là của chị Lưu Thị Phương, 32 tuổi, ở Bình Dương. Chị mơ thấy mình lao vào giữa cơn lốc, nắm chặt tay một người và kéo mạnh ra ngoài trước khi cơn lốc kịp cuốn người đó đi mất. Lúc đó ngoài đời, người bạn thân nhất của chị đang mắc kẹt trong một khoản vay nặng lãi, mỗi ngày phải trả lãi cắt cổ mà không thấy lối thoát, thậm chí có ý định vay thêm chỗ khác để đào nợ. Sau giấc mơ, chị Phương chủ động ngồi lại cùng bạn, giúp tính toán lại toàn bộ khoản nợ, liên hệ một vài nơi hỗ trợ vay trả góp lãi suất thấp hơn để tất toán dần khoản nợ nặng lãi kia. Sau gần 1 năm, người bạn ấy đã thoát hoàn toàn khỏi khoản nợ cũ, còn tình bạn giữa hai người vẫn giữ được nguyên vẹn. Chị Phương nói rằng chị chưa từng kể giấc mơ đó cho bạn nghe, nhưng với chị, hình ảnh kéo người ra khỏi lốc năm ấy chính xác là điều chị đã làm ngoài đời thực. Sau khi đã biết rõ giấc mơ của mình rơi vào trường hợp nào, chắc hẳn nhiều người sẽ thắc mắc liệu có vật phẩm phong thủy nào chuyên dùng để hóa giải riêng cho giấc mơ thấy lốc xoáy hay không. Câu trả lời thẳng thắn là không có một vật phẩm truyền thống nào được lưu truyền riêng cho chủ đề này. Vì vậy, thay vì tin vào những lời quảng cáo mơ hồ, cách đúng đắn hơn là chọn vật phẩm theo đúng mục tiêu cụ thể. Đó là giảm cảm giác mất kiểm soát, ổn định tinh thần, bảo vệ gia đạo và hỗ trợ vượt qua biến cố đang đến gần. Vật phẩm đầu tiên là hồ lô đồng. Trong phong thủy, hồ lô thường được dùng để hóa giải khí xấu, bảo vệ sức khỏe và gia đạo. Vật phẩm này phù hợp nhất với những ai mơ thấy lốc cuốn người thân, lốc đánh vào nhà hoặc lốc màu đen. Cách dùng đơn giản là treo ở đầu giường, đặt trên bàn làm việc hoặc ở khu vực phòng khách sạch sẽ. Ý nghĩa của hồ lô nằm ở chỗ, nếu lốc xoáy là cảm giác bị cuốn đi, thì hồ lô chính là biểu tượng của sự thu giữ, giúp làm dịu bớt phần khí bất an đang vây quanh bạn. Vật phẩm thứ hai là ngũ đế tiền, mang ý nghĩa giữ tài, ổn định dòng tiền, giảm bớt cảm giác thất thoát. Đây là lựa chọn phù hợp cho những ai mơ thấy nhà cửa bị lốc phá hủy, tiền bạc bị cuốn đi hoặc công việc làm ăn gặp biến cố. Nên đặt trong ví, hộp tài liệu, ngăn kéo bàn làm việc hoặc treo ở khu vực cửa ra vào, nhưng lưu ý không nên treo quá nhiều nơi cùng lúc, chỉ cần chọn một vị trí cố định là đủ. Vật phẩm thứ ba là quả cầu đá phong thủy, tượng trưng cho sự tập trung, cân bằng và khả năng nhìn toàn cảnh vấn đề. Phù hợp với những ai mơ thấy nhiều cơn lốc cùng lúc, lốc khổng lồ, hoặc đơn giản là đang có cảm giác mất phương hướng trong cuộc sống. Nên đặt ở bàn làm việc, bàn học hoặc nơi thường xuyên xử lý giấy tờ. Nếu muốn tạo cảm giác vững vàng, nên chọn màu đen hoặc nâu, còn nếu muốn không gian nhẹ nhàng hơn thì chọn màu tím hoặc trắng. Vật phẩm thứ tư là tháp văn xương, phù hợp với ý nghĩa giữ đầu óc tỉnh táo giữa khủng hoảng, đồng thời tăng khả năng lập kế hoạch rõ ràng. Đây là lựa chọn tốt cho những ai mơ thấy lốc ở nơi làm việc, lốc đang hình thành hoặc lốc xuất hiện trong một cơn bão lớn. Nên đặt bên trái bàn làm việc hoặc khu vực học tập. Cần lưu ý rằng vật phẩm này không dùng để cầu may chung chung, mà nên gắn liền với việc học thêm kiến thức mới, lập kế hoạch cụ thể và xử lý dứt điểm những việc còn tồn đọng. Vật phẩm thứ năm là tỳ hưu nhỏ, thường được dùng với ý nghĩa giữ lộc, bảo vệ tài khí. Phù hợp với những ai mơ thấy lốc cuốn tiền, làm ăn gặp rủi ro hoặc nhà cửa bị phá hủy. Nên đặt trên bàn làm việc hoặc gần khu vực cất giữ tiền bạc, hướng đầu tỳ hưu ra phía ngoài. Lưu ý chỉ nên dùng vật phẩm này khi giấc mơ của bạn thật sự liên hệ rõ với vấn đề tài chính, không nên áp dụng tràn lan cho mọi trường hợp. Vật phẩm thứ 6 là gương bát quái. Trong phong thủy, đây được xem là một pháp khí dùng để xử lý các thế sát từ bên ngoài, thường dành cho những ai liên tục mơ thấy lốc đánh vào nhà, lốc màu đen hoặc lốc xuất hiện trong một cơn bão lớn. Tuy nhiên, đây cũng là vật phẩm cần thận trọng nhất trong toàn bộ danh sách. Chỉ nên treo bên ngoài nhà khi thực sự cần thiết và nên hỏi ý kiến người có chuyên môn trước, tuyệt đối không tự ý treo trong phòng ngủ. Không phải cứ mơ thấy lốc là phải vội vàng treo gương bát quái, điều đó chỉ khiến bạn thêm lo lắng không cần thiết. Vật phẩm thứ 7 là hồ lô đá treo đầu giường, tạo cảm giác an tâm, đặc biệt phù hợp với những ai gặp giấc mơ lặp lại nhiều lần hoặc thường tỉnh dậy giữa đêm vì cảm giác bị cuốn đi. Chỉ cần treo một quả ở đầu giường hoặc đặt trên tủ cạnh giường ngủ. Vật phẩm này nên được hiểu đúng là tập trung vào việc giúp giấc ngủ bình ổn hơn, chứ không phải là thứ có thể xóa bỏ hoàn toàn ác mộng như một số lời quảng cáo thổi phồng. Vật phẩm cuối cùng là chuỗi hạt gỗ phong thủy, mang lại cảm giác mộc mạc, ổn định, đồng thời là một vật nhắc nhở bản thân cần kiên nhẫn xử lý từng việc một. Phù hợp với những ai mơ thấy lốc đang hình thành,
lốc tan biến, hoặc giấc mơ không quá nặng nề nhưng cứ lặp đi lặp lại. Có thể đeo khi làm việc hoặc lần chàng hạt vài phút trước khi đi ngủ. Nếu lốc xoáy đại diện cho sự biến động, thì chuỗi hạt chính là cách biến sự chờ đợi đầy lo âu thành một thói quen có kiểm soát. Sau khi đã có vật phẩm hỗ trợ tinh thần, bước tiếp theo mà rất nhiều người bỏ qua chính là những mẹo dân gian đơn giản để hóa giải cảm giác bất an ngay sau khi tỉnh giấc. Ngay sau khi tỉnh dậy từ một giấc mơ thấy lốc xoáy, đặc biệt là những trường hợp mang điểm xấu, dân gian có một số cách hóa giải đơn giản mà bạn có thể áp dụng ngay trong ngày, không cần cầu kỳ hay tốn kém. Việc đầu tiên nên làm là rửa mặt bằng nước sạch, thay bộ quần áo đang mặc và mở cửa cho căn phòng thông thoáng để xua đi cảm giác ngột ngạt còn sót lại từ giấc mơ. Sau đó, hạn chế kể lại giấc mơ cho quá nhiều người nghe, nhất là khi bản thân vẫn còn cảm giác sợ hãi, vì càng kể nhiều càng dễ khiến nỗi lo lắng lan rộng và ăn sâu hơn vào tâm trí. Trong ngày đầu tiên sau giấc mơ, nên tránh đưa ra những quyết định lớn liên quan đến tiền bạc, nhà cửa hay công việc, bởi tâm lý lúc này chưa thật sự ổn định để suy xét thấu đáo. Bên cạnh đó, nên dọn dẹp sạch sẽ nhà cửa, đặc biệt chú ý đến các góc cao, mái nhà và những nơi dễ bị ảnh hưởng nếu có gió bão thật sự xảy ra. Nếu gia đình có bàn thờ và bạn tin vào yếu tố tâm linh, có thể thắp một nén hương để cầu bình an cho cả nhà. Một cách hóa giải khác được dân gian rất coi trọng là làm một việc thiện nhỏ, chẳng hạn giúp đỡ người già, trẻ nhỏ hoặc ai đó đang gặp khó khăn. Đây là cách để chuyển hóa cảm giác sợ hãi thành một hành động tích cực ngoài đời thực. Tuy nhiên, cần lưu ý không nên làm lễ lớn, vay mượn tiền bạc hay mua sắm vật phẩm đắt tiền chỉ vì hoảng sợ sau một giấc mơ. Nếu giấc mơ lốc xoáy cứ lặp đi lặp lại nhiều lần và khiến bạn mất ngủ triền miên, điều nên ưu tiên là nghỉ ngơi đầy đủ hoặc tìm đến người có chuyên môn để trò chuyện, chứ giấc mơ tự nó không phải là bằng chứng chắc chắn cho một tai nạn sắp xảy ra. Những mẹo hóa giải này chỉ giúp bạn ổn định tinh thần trong ngắn hạn, còn để thật sự chủ động trước những gì giấc mơ đang cảnh báo, bạn cần một kế hoạch hành động cụ thể hơn. Mục tiêu của 7 ngày này là biến cảm giác bất an sau giấc mơ thành hành động cụ thể, thay vì chỉ nghe giải mã rồi để đó. Ngày 1 là ngày không đưa ra quyết định lớn. Hãy tạm hoãn mọi quyết định về vay tiền, mua nhà, mua xe, nghỉ việc hay đầu tư lớn. Nếu đã có lịch ký hợp đồng, nên xin rời lại vài ngày để rà soát kỹ điều khoản. Tuyệt đối không vay thêm tiền, không đứng ra bảo lãnh cho ai và không hứa hẹn những điều lớn lao với người thân hay đối tác trong giai đoạn này, bởi cảm xúc lúc này chưa đủ ổn định để đưa ra quyết định đúng đắn. Ngày 2 dành để kiểm tra nhà cửa và chỗ ở. Hãy đi một vòng quanh nhà, kiểm tra kỹ mái nhà, cửa sổ, ban công, những đồ vật đặt trên cao và cây cối gần nhà, ghi chú lại những chỗ có nguy cơ như mái dột, cửa lỏng hay đồ nặng đặt không chắc chắn. Nếu có thể, hãy gọi thợ đến sửa chữa, gia cố mái nhà, cửa nẻo, đồng thời dọn bớt những đồ đạc không cần thiết, nhất là ở khu vực cao dễ rơi xuống. Ngày 3 là ngày soát lại tài chính cá nhân. Hãy liệt kê toàn bộ thu nhập, chi tiêu cố định, các khoản nợ, bảo hiểm và tiền tiết kiệm đang có. Sau đó đánh dấu những khoản có rủi ro cao như lãi suất lớn, sắp đến hạn hoặc chưa chắc chắn. Nên chủ động gọi ngân hàng hoặc bên cho vay để hỏi rõ về lãi suất và thời hạn trả. Nếu có khoản nào đang ở tình trạng gần vỡ nợ thì cần lên kế hoạch ưu tiên xử lý trước. Ngày 4 là hãy dành thời gian viết ra 3 chuyện đang khiến bạn mất ngủ nhiều nhất, có thể là nợ nần, công việc, tình cảm, sức khỏe hoặc gia đình. Sau đó chọn ra một chuyện lớn nhất và viết rõ nguyên nhân thật sự của nó là gì, ai đang liên quan và hậu quả sẽ ra sao nếu không xử lý trong vòng 3 đến 6 tháng tới. Cuối cùng, viết ra 1 hoặc 2 hành động nhỏ có thể thực hiện ngay trong tuần này để giảm bớt vấn đề đó. Ngày 5 là hãy chọn một người có kinh nghiệm hơn bạn trong chuyện đang gặp phải, có thể là người lớn tuổi trong gia đình, người từng trải hoặc một chuyên gia trong lĩnh vực liên quan. Gặp trực tiếp hoặc gọi điện, trình bày ngắn gọn vấn đề và hỏi thẳng họ sẽ làm gì nếu ở trong hoàn cảnh của bạn, rủi ro lớn nhất nằm ở đâu. Chỉ nên chia sẻ với 1 hoặc 2 người thật sự đáng tin cậy và tuyệt đối không nghe theo những lời khuyên, kiểu cứ liều đi mà không có căn cứ rõ ràng. Ngày 6 là hãy chọn một việc đang kéo dài quá lâu, có thể là một dự án dang dở, một khoản nợ nhỏ, một mối quan hệ độc hại hoặc một thói quen xấu, sau đó quyết định dứt khoát là hoàn thành cho xong hoặc dừng hẳn lại. Nếu là việc tốt, hãy đặt deadline cụ thể trong vòng 3 đến 7 ngày tới. Nếu là việc xấu, hãy viết ra 1 hoặc 2 bước cụ thể để thoát ra khỏi nó. Ngày 7 là hãy dành khoảng 15 đến 20 phút ngồi lại, nhìn xem sau 6 ngày vừa qua, chuyện nào đã nhẹ đi, chuyện nào vẫn còn nguyên và có chuyện mới nào vừa xuất hiện hay không. Nếu vấn đề chính đã nhẹ bớt, hãy tiếp tục duy trì kế hoạch hiện tại. Nếu vẫn còn nặng, hãy viết ra một thay đổi lớn hơn
có thể là đổi cách làm, đổi người hỗ trợ hoặc đổi môi trường sống và làm việc. 7 ngày này không đòi hỏi bạn phải giải quyết dứt điểm mọi chuyện, nhưng nó buộc bạn phải nhìn thẳng vào sự thật thay vì né tránh. Và để hiểu rõ hơn vì sao mỗi người lại cần một hướng xử lý khác nhau, chúng ta cần quay lại câu hỏi cốt lõi, đó là bạn thực sự đang đứng ở vị trí nào trong cơn lốc của chính mình. Nếu bạn là người đứng ngoài nhìn lốc, dấu hiệu nhận biết là trong mơ bạn thấy lốc từ xa, không bị cuốn vào, nhà cửa vẫn nguyên vẹn. Ngoài đời, bạn nhận thấy xung quanh mình đang có biến động, có thể ở công ty, gia đình hay bạn bè, nhưng bản thân chưa bị ảnh hưởng trực tiếp. Điều này có nghĩa là bạn đã nhận ra vấn đề nhưng vẫn chưa thật sự muốn can thiệp, đang ở vị trí an toàn tạm thời. Việc cần làm là chuẩn bị sẵn phương án dự phòng như tiền dự trữ, kế hoạch B cho công việc hoặc chỗ ở thay thế, không nên chủ quan nghĩ rằng mình chắc chắn sẽ không sao, cũng không nên đầu tư mạnh hay vay thêm chỉ vì thấy hiện tại vẫn đang ổn. Nếu bạn là người bị cuốn vào lốc, dấu hiệu là trong mơ bạn bị cuốn lên cao, không kiểm soát được phương hướng. Ngoài đời, bạn có cảm giác mọi thứ đang xảy ra quá nhanh, không kịp trở tay. Điều này cho thấy bạn đang ở trạng thái mất kiểm soát trong một chuyện lớn, có thể liên quan đến tiền bạc, công việc, tình cảm hoặc gia đình, và rất có thể bạn đã cố gắng rất nhiều, nhưng tình hình vẫn chưa cải thiện. Việc cần làm lúc này là ưu tiên sự an toàn trước tiên, gồm sức khỏe, chỗ ở và tiền sinh hoạt tối thiểu, đồng thời tìm người hỗ trợ thay vì tự mình gánh hết. Tuyệt đối không đưa ra thêm quyết định lớn trong trạng thái hoảng loạn và không cố gồng thêm khi bản thân đã quá sức. Nếu bạn là người điều khiển lốc, dấu hiệu là trong mơ bạn có thể điều khiển được hướng đi của lốc hoặc đứng giữa tâm lốc mà không hề hấn gì. Ngoài đời, bạn chính là người đưa ra quyết định trong một dự án khó khăn hoặc trong một cuộc khủng hoảng của gia đình hay công ty. Điều này cho thấy bạn có khả năng dẫn dắt tình hình trong biến cố, nhưng cũng tiềm ẩn nguy cơ quá tự tin hoặc độc đoán. Việc cần làm là lắng nghe người có kinh nghiệm, không nên tự mình quyết định mọi thứ, đồng thời chia nhỏ công việc và giao bớt cho người tin cậy, tránh biến mình thành người gánh cả thế giới vì sớm muộn cũng sẽ kiệt sức. Nếu bạn là người chạy thoát khỏi lốc, dấu hiệu là trong mơ bạn đang chạy, tìm mọi cách để thoát khỏi vùng lốc. Ngoài đời, bạn đang tìm cách rời khỏi một môi trường độc hại hoặc một mối quan hệ không còn phù hợp. Đây là dấu hiệu cho thấy bạn đã sẵn sàng thay đổi, không còn muốn tiếp tục chịu đựng, và đây cũng là vị trí chủ động nhất trong tất cả các vị trí. Việc cần làm là lên kế hoạch thoát ra một cách cụ thể, gồm thời gian, địa điểm, tài chính và người hỗ trợ, đồng thời chuẩn bị tâm lý cho giai đoạn đầu có thể sẽ khó khăn. Không nên chạy trong hoảng loạn mà không có kế hoạch và không nên quay đầu lại chỉ vì sợ thay đổi. Nếu bạn là người cứu người khác khỏi lốc, dấu hiệu là trong mơ bạn kéo một ai đó ra khỏi cơn lốc. Ngoài đời, bạn đang là trụ cột trong gia đình, trong nhóm làm việc hoặc đang giúp đỡ ai đó thoát khỏi khủng hoảng. Điều này cho thấy bạn đang gánh một trách nhiệm lớn, có thể là người duy nhất mà người khác đang dựa vào, nhưng cũng tiềm ẩn nguy cơ quên chăm sóc chính bản thân mình. Việc cần làm là giúp đỡ người khác nhưng vẫn giữ ranh giới rõ ràng, không vay mượn quá khả năng của mình, không hứa hẹn quá nhiều, đồng thời dành thời gian chăm sóc sức khỏe và tinh thần của chính mình, tránh biến mình thành cứu tinh duy nhất cho tất cả mọi người. Lốc xoáy trong giấc mơ không chỉ đơn thuần là hình ảnh của sự phá hủy, nó còn phản chiếu chính xác vị trí bạn đang đứng trong cơn biến động của đời mình, có thể là nạn nhân, người quan sát, người điều khiển, người chạy thoát hoặc người cứu giúp kẻ khác. Và với những ai đang trong giai đoạn thực sự bất ổn hoặc gặp giấc mơ này lặp đi lặp lại, một kế hoạch dài hơi hơn sẽ cần thiết hơn nhiều so với 7 ngày ngắn ngủi. Kế hoạch này dành cho những ai đang mơ giấc mơ lốc xoáy lặp đi lặp lại hoặc đang thật sự trải qua một giai đoạn bất ổn kéo dài ngoài đời. Tuần đầu tiên tập trung vào việc ổn định nền tảng. Về tài chính, cần đảm bảo có đủ tiền sinh hoạt tối thiểu cho 1 đến 2 tháng tới, đồng thời tạm hoãn mọi khoản chi tiêu lớn hay đầu tư rủi ro. Về nhà cửa, nên sửa chữa ngay những chỗ nguy hiểm như mái nhà, cửa nẻo, hệ thống điện và dọn bớt những đồ đạc không cần thiết. Về sức khỏe, cần ngủ đủ giấc, ăn uống điều độ, hạn chế rượu bia và cà phê quá mức, nếu có bệnh nền thì nên kiểm tra lại thuốc men và lịch khám định kỳ. Tuần thứ 2 dành để rà soát lại các mối quan hệ. Trong gia đình, nên nói chuyện thẳng thắn với người thân về những vấn đề đang căng thẳng, không né tránh nhưng cũng không nói trong lúc đang nóng giận. Trong công việc, nên xem lại mối quan hệ với sếp, đồng nghiệp và đối tác, giảm bớt tiếp xúc với những người thường gây xung đột hay thị phi. Trong tình cảm, nếu mối quan hệ đang mang tính độc hại, nên lên kế hoạch giảm dần hoặc chấm dứt, tuyệt đối không đưa ra quyết định lớn ngay trong lúc đang cãi vã. Tuần thứ 3 tập trung tái cấu trúc công việc và tiền bạc. Về công việc, hãy liệt kê tất cả các dự án và nhiệm vụ đang đảm nhận, cắt bỏ hoặc giao lại những việc không hiệu quả, tập trung vào 1 đến 2 việc mang lại thu nhập chính. Về tiền bạc,
Nên lập ngân sách cho 3 tháng tới, bao gồm thu nhập, chi tiêu, trả nợ và tiết kiệm, ưu tiên trả các khoản có lãi suất cao trước. Tuần thứ tư dành để xây lại nền tảng mới. Về nhà cửa và chỗ ở, nếu nơi ở hiện tại quá bất an, có thể cân nhắc chuyển chỗ ở tạm thời hoặc lâu dài, đồng thời tạo một không gian ngủ yên tĩnh, gọn gàng. Về tinh thần, nên tìm một hoạt động giúp đầu óc dịu lại như đi bộ, đọc sách, tập thở hoặc cầu nguyện. Nếu cảm giác lo âu vẫn quá mức thì nên tìm đến chuyên gia tâm lý. Về kế hoạch dài hạn, hãy viết ra 3 mục tiêu chính cho 6 đến 12 tháng tới, liên quan đến công việc, tiền bạc và gia đình, sau đó chia nhỏ thành những hành động cụ thể theo từng tuần. Lốc xoáy không đến để ở lại mãi mãi trong cuộc đời bạn, nó đến để phá bỏ đi những gì đã quá cũ. Nhiệm vụ của bạn không phải là ngăn cản cơn lốc, mà là xây lại ngôi nhà của mình chắc chắn hơn sau khi nó đi qua. Để biết chính xác mình đang ở mức độ nào trong khủng hoảng này, hãy cùng làm một bài tự kiểm tra ngắn ngay sau đây. Bạn có thể vừa nghe vừa tự trả lời trong đầu, hoặc tốt hơn là ghi ra giấy để có cái nhìn rõ ràng nhất về tình trạng của mình hiện tại. Câu hỏi thứ nhất, trong một tháng qua, bạn có thường xuyên cảm thấy bất an, lo lắng mà không rõ lý do hay không? Nếu có, giấc mơ lốc xoáy có thể là dấu hiệu của căng thẳng đang tích tụ dần trong bạn. Câu hỏi thứ hai, bạn có đang nợ nần, sắp đến hạn trả mà chưa biết xoay sở ra sao hay không? Nếu có, nên ưu tiên xử lý khoản nợ này trước khi nghĩ đến bất kỳ khoản đầu tư mới nào. Câu hỏi thứ ba, công việc của bạn có đang bị đe dọa, chẳng hạn như cắt giảm nhân sự, chuyển vị trí hoặc mất khách hàng lớn hay không? Nếu có, nên chuẩn bị ngay phương án B, có thể là tìm việc mới hoặc giảm bớt chi tiêu. Câu hỏi thứ tư, gia đình bạn có đang có chuyện lớn diễn ra âm thầm, như ốm đau, mâu thuẫn hoặc tranh chấp đất đai hay không? Nếu có, đây có thể chính là cơn lốc thật sự ngoài đời, không chỉ dừng lại trong giấc mơ. Câu hỏi thứ 5, bạn có đang ở trong một mối quan hệ khiến mình mệt mỏi, nhưng vẫn chưa thể dứt ra được hay không? Nếu có, đây chính là cơn lốc tình cảm mà bạn đang phải đối mặt. Câu hỏi thứ 6, bạn có thường xuyên mơ thấy lốc xoáy trong khoảng 1 đến 3 tháng gần đây hay không? Nếu có, tiềm thức của bạn đang liên tục nhắc nhở về một vấn đề vẫn chưa được giải quyết dứt điểm. Câu hỏi thứ 7, sau khi tỉnh dậy, bạn có cảm giác tim đập nhanh, toát mồ hôi hoặc khó ngủ lại hay không? Nếu có, giấc mơ đang thật sự ảnh hưởng đến sức khỏe của bạn, cần được chăm sóc về mặt tinh thần nghiêm túc hơn. Nếu bạn trả lời có từ 3 câu trở lên, bạn đang ở mức cảnh báo vàng, cần bắt đầu hành động thật sự trong vòng 30 ngày tới. Nếu trả lời có từ 5 câu trở lên, bạn đang ở mức cảnh báo đỏ, nên tìm đến người hỗ trợ ngay, có thể là gia đình, bạn thân hoặc chuyên gia tâm lý. Dựa vào kết quả tự kiểm tra này, bạn sẽ biết mình đang thật sự đối mặt với loại khủng hoảng nào. Và với mỗi loại khủng hoảng cụ thể, sẽ có một kịch bản xử lý riêng biệt mà chúng ta sẽ đi qua ngay sau đây. Khi cơn lốc trong giấc mơ phản ánh một khủng hoảng tiền bạc, dấu hiệu thường là nợ nhiều, thu không đủ chi, sắp đến hạn trả mà vẫn chưa có tiền, và trong mơ thường thấy lốc cuốn tiền, cuốn nhà, cuốn xe. Việc cần làm là lập danh sách đầy đủ các khoản nợ, gồm ai, bao nhiêu, lãi suất và hạn trả, sau đó chủ động gọi cho chủ nợ để đề xuất phương án trả dần, đồng thời cắt giảm ngay những khoản chi tiêu không cần thiết. Tuyệt đối không vay khoản mới với lãi suất cao hơn để trả khoản cũ, và không nên đầu tư theo kiểu được ăn cả ngã về không để cố gỡ lại. Khi cơn lốc phản ánh một khủng hoảng công việc, dấu hiệu là sắp bị cắt giảm, dự án đổ vỡ, sếp thay đổi hoặc đồng nghiệp gây khó dễ, trong mơ thường thấy lốc xuất hiện ngay tại nơi làm việc, cuốn theo hồ sơ hoặc máy tính. Việc cần làm là cập nhật lại hồ sơ xin việc, tìm hiểu tình hình thị trường lao động hiện tại, nói chuyện thẳng thắn với cấp trên nếu có thể, đồng thời chuẩn bị một khoản tiền dự phòng cho 1 đến 3 tháng tới. Không nên nghỉ việc trong lúc đang nóng giận khi chưa có kế hoạch rõ ràng, và không nên đứng về phe nào trong các xung đột nội bộ. Khi cơn lốc phản ánh một khủng hoảng gia đình, dấu hiệu là mâu thuẫn giữa vợ chồng, cha con, mẹ chồng nàng dâu hoặc tranh chấp đất đai, trong mơ thường thấy lốc đánh vào nhà hoặc cuốn người thân đi. Việc cần làm là chọn ra 1 hoặc 2 người lớn tuổi có uy tín trong nhà để nhờ đứng ra hòa giải. Chỉ nên nói chuyện khi tâm trạng đã bình tĩnh, không nói trong lúc đang giận dữ, và luôn ưu tiên sự an toàn cho trẻ em và người già trong nhà. Không nên đăng tải chuyện gia đình lên mạng xã hội và không nên lôi kéo con cái vào giữa cuộc xung đột của người lớn. Khi cơn lốc phản ánh một khủng hoảng tình cảm, dấu hiệu là mối quan hệ mang tính độc hại, có sự ghen tuông, kiểm soát hoặc bạo lực tinh thần, trong mơ thường thấy bản thân hoặc người yêu bị lốc cuốn đi. Việc cần làm là viết ra 3 điều bạn không thể chấp nhận thêm được nữa, tìm một người thật sự tin cậy để trò chuyện, và lên kế hoạch thoát ra nếu cần thiết,
đồng thời chuẩn bị sẵn chỗ ở và tiền dự phòng trong trường hợp phải rời đi. Không nên ở lại chỉ vì sợ cô đơn và không nên tin vào những lời hứa sẽ thay đổi nếu điều đó đã lặp đi lặp lại nhiều lần trước đó. 4 kịch bản trên áp dụng cho những ai chỉ gặp giấc mơ lốc xoáy một đôi lần. Nhưng nếu giấc mơ này cứ quay lại liên tục trong đời sống của bạn thì đó lại là một câu chuyện hoàn toàn khác, cần được nhìn nhận nghiêm túc hơn rất nhiều. Khi nào thì nên coi giấc mơ này là một tín hiệu đỏ thật sự? Đó là khi bạn mơ thấy lốc xoáy từ 3 lần trở lên trong vòng 1 đến 3 tháng. Mỗi lần tỉnh dậy đều có cảm giác tim đập nhanh, toát mồ hôi và khó ngủ lại. Đồng thời ngoài đời thực đang có ít nhất 2 trong 3 vấn đề lớn cùng lúc, đó là tiền bạc căng thẳng, công việc căng thẳng và tình cảm căng thẳng. Nếu rơi vào tình trạng này, đây không còn đơn thuần là một giấc mơ bình thường nữa, mà là tín hiệu cho thấy tinh thần bạn đang quá tải và cần được quan tâm ngay. Việc cần làm ngay lúc này. Về công việc, hãy giảm tải bớt, cắt bỏ những việc không thật sự cần thiết, ủy quyền lại nếu có thể và tạm thời không nhận thêm dự án mới trong 1 đến 2 tháng tới. Về giấc ngủ, nên đi ngủ sớm hơn, giảm sử dụng điện thoại trước khi ngủ và tạo một không gian ngủ yên tĩnh, tối và gọn gàng. Về mặt tinh thần, hãy tìm một người để trò chuyện, có thể là người thân, bạn thân hoặc chuyên gia tâm lý, tuyệt đối không nên giữ mọi cảm xúc một mình. Song song đó, cũng cần tránh một số điều. Không nên tự chẩn đoán rằng mình sắp gặp tai nạn chỉ vì giấc mơ lặp lại nhiều lần, không nên tìm đến các giải pháp mê tín quá mức như làm lễ lớn hay mua vật phẩm đắt tiền chỉ vì nỗi sợ, và tuyệt đối không nên dùng rượu bia hay thuốc an thần một cách tự ý để cố ngủ được. Với những trường hợp mơ lặp lại, có rất nhiều câu hỏi khác thường được đặt ra mà chưa được giải đáp trong các phần trước. Chúng ta sẽ cùng làm rõ chúng ngay sau đây. Mơ thấy lốc xoáy nhưng trong mơ lại không cảm thấy sợ hãi thì có sao không? Thông thường đây là dấu hiệu cho thấy bạn đã quen với áp lực hoặc đang vô tình bình thường hóa một cuộc khủng hoảng đang diễn ra. Nên tự hỏi lại chính mình, liệu bạn có đang chịu đựng quá nhiều điều mà không hề nhận ra hay không? Mơ thấy lốc xoáy lặp lại nhiều lần thì có ý nghĩa gì? Đây thường là dấu hiệu cho thấy bạn đang trì hoãn một quyết định lớn nào đó. Vấn đề sẽ không tự biến mất, nó chỉ đang chờ bạn thật sự bắt tay vào xử lý mà thôi. Nếu không nhớ rõ chi tiết giấc mơ thì nên tham khảo con số nào? Trong trường hợp này, có thể tham khảo 2 con số chung là 21 và 53, hoặc chọn ra 1 đến 2 con số mà bản thân cảm thấy hợp nhất với mình. Có nên kể giấc mơ thấy lốc xoáy cho người khác nghe hay không? Chỉ nên chia sẻ với người thân thật sự tin tưởng, không nên kể cho quá nhiều người để tránh vô tình khiến bản thân càng thêm bất an. Mơ thấy lốc xoáy ở nhà người khác, ở quê hay ở khách sạn có khác gì so với ở nhà mình hay không? Nếu là ở nhà người khác, thường liên quan đến mối quan hệ với người đó hoặc một môi trường mới bạn sắp bước vào. Nếu là ở quê, thường gắn liền với gia đình, nguồn gốc hoặc những chuyện cũ chưa được giải quyết. Nếu là ở khách sạn, thường liên quan đến công việc, chuyến đi xa hoặc nơi ở tạm thời. Mơ thấy lốc xoáy nhưng ngoài đời mọi thứ vẫn đang ổn thì nên hiểu như thế nào? Rất có thể tiềm thức của bạn đang cảnh báo sớm hơn thực tế. Hãy tận dụng khoảng thời gian 30 ngày để củng cố lại nền tảng về tiền bạc, công việc, nhà cửa và sức khỏe trước khi một khủng hoảng thật sự có thể xảy đến. Mơ thấy lốc xoáy có phải là điềm báo trước một tai nạn hay không? Không nhất thiết phải hiểu theo hướng đó. Phần lớn các trường hợp chỉ là biểu tượng của căng thẳng, sự thay đổi và cảm giác mất kiểm soát trong cuộc sống, chứ không phải một lời báo trước cụ thể về tai nạn. Đến đây, bạn đã có trong tay gần như toàn bộ những gì cần biết về giấc mơ thấy lốc xoáy, từ cách giải mã từng trường hợp, vật phẩm hỗ trợ, kế hoạch hành động cho đến cách tự đánh giá mức độ khủng hoảng của bản thân. Nếu bạn vừa trải qua một giấc mơ thấy lốc xoáy, đừng chỉ dừng lại ở câu hỏi nên đánh con số nào. Hãy tự hỏi chính mình, bạn đang đứng ở đâu trong cơn lốc đó và bạn cần làm gì trong 30 ngày tới để không thật sự bị cuốn đi ngoài đời thực. Mật mã mệnh số sẽ tiếp tục giải mã riêng cho từng giấc mơ cụ thể của bạn, cùng những gợi ý con số tham khảo ngay trong phần bình luận bên dưới video này. Đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh Mật mã mệnh số để không bỏ lỡ những video giải mộng tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe đến những phút cuối cùng.